Ngôi nhà khủng của Lâm Canh Tân đã bị tiết lộ vào thời đại mà các bộ phim truyền hình cổ trang trở nên phổ biến, nhiều ngôi sao nổi tiếng nhờ dòng phim này. Lâm Canh Tân chính là một trong số đó. Sự nghiệp của Lâm Canh Tân đi lên rất chậm và phải đến Sở Kiều Truyện hợp tác cùng Triệu Lệ Dĩnh, anh mới thực sự được đông đảo công chúng biết đến. Chắc hẳn rất nhiều người hâm mộ tò mò về tổ ấm của Lâm Canh Tân. Không rõ chốn riêng tư của Lâm Cẩu, một trong những anh chàng độc thân quyến rũ của Showbiz sẽ như thế nào. Mới đây, chàng Sohu đã soi một vài ngóc ngách trong ngôi nhà mà anh chàng đang ở. Chỉ từ một bức ảnh selfie mà Lâm Canh Tân chia sẻ, chàng Sohu nhận định căn phòng giản dị, phóng khoáng. Trần và tường nhà sơn trắng, rèm cửa hoa văn màu xanh lam rất hòa hợp. Không gian trong nhà trở nên sinh động hơn chứ không hề đơn điệu. Ngoài ra, CDM còn soi ra một số bức tranh nghệ thuật treo trên tường, làm tăng thêm sinh khí cho cả không gian. So với nhà các sao nam khác, nhà Lâm Canh Tân khá đơn giản. Phòng khách có nội thất màu đen, nổi bật giữa tường màu be. Bức ảnh Lâm Canh Tân ném mình xuống ghế sofa này chứng tỏ chiếc ghế rất thoải mái. Phần trang trí trong nhà vô cùng giản dị, toàn bộ tủ, cánh cửa đều bằng gỗ sơn màu nâu đỏ, toát ra sự cổ điển. Trong ảnh, Lâm Canh Tân đang cùng bạn bè chuẩn bị một bữa tiệc. Nguyên liệu trên bàn rất phong phú, động tác của anh cũng khá điêu luyện. Điều này cho thấy nam diễn viên thường xuyên nấu ăn ở nhà. Ngay cả chiếc bàn ăn của Lâm Canh Tân cũng rất cổ điển, được làm từ gỗ sơn màu nâu đỏ. Toàn bộ nội thất trong phòng bếp tạo nên bầu không khí yên tĩnh, mang lại sự bình yên cho gia chủ mỗi khi trở về nhà. Còn đây chắc hẳn là góc phòng của Lâm Canh Tân. Nó khá tiện nghi và thoải mái. Tường màu be hài hòa với cửa và trần nhà màu trắng. Bước vào thế giới của mình, Lâm Canh Tân trở thành một cậu bé, rũ bỏ hình tượng người đàn ông trưởng thành trong mắt công chúng. Còn đây là góc riêng của nam diễn viên, nơi anh trưng bày các mô hình mà mình yêu thích. Có thể thấy Lâm Canh Tân vẫn còn rất trẻ con và có khoảng cách rất lớn giữa các nhân vật anh từng thể hiện với con người thật ngoài đời. Nhìn loạt ảnh này, CDM đều đồng tình rằng tổ ấm của Lâm Canh Tân rộng rãi và đơn giản nhưng không kém phần sang trọng. Khán giả vẫn đang chờ đợi những sản phẩm mới của anh chàng trong tương lai gần. Trong những năm gần đây, Lâm Canh Tân phát triển mạnh ở nhiều lĩnh vực như điện ảnh, truyền hình và cả các chương trình tạp kỹ. Anh không chỉ đóng chính trong các bộ phim như Tây Du Ký, Mối Tình Ngoại Truyện, Địch Nhân Kiệt, Tứ Đại Thiên Vương, Sở Kiều Truyện, mà còn xuất hiện trên nhiều chương trình truyền hình, tạp kỹ, tham gia các hoạt động thương mại, đại diện. Có thể nói, thu nhập của Lâm Canh Tân hiện tại rất đáng ngưỡng mộ. Tuy nhiên, anh lại thường xuyên xuất hiện trước ống kính trong bộ dạng than nghèo kể khổ. Nam diễn viên sống tằn tiện tới mức không muốn trở thành một ngôi sao nổi tiếng. Mới đây, chàng Sohu đã liệt kê hàng loạt bằng chứng cho thấy Lâm Canh Tân keo kiệt tới mức nào. Là một ngôi sao nổi tiếng, rõ ràng anh ấy có thể mua một chiếc iPhone chính hãng nhưng anh lại mua hàng nhái cho rẻ tiền. Và tất nhiên, Lâm Cẩu không hề ngại ngùng về điều này. Khi tham gia chương trình truyền hình và được tài trợ trang phục, Lâm Canh Tân sẽ mang về nhà dùng chứ không để lại trường quay. Anh cho rằng việc vứt bỏ một bộ quần áo đẹp sau khi mặc một lần là quá lãng phí. Quan điểm này của nam diễn viên Sở Kiều Truyện được nhiều khán giả đồng tình. Không giống như những ngôi sao khác, Lâm Canh Tân không thích mua đồ hiệu xa xỉ. Về cơ bản, quần áo, giày dép anh dùng đều có giá vài trăm tệ trở xuống và thường mua ở những nơi bán đồ rẻ tiền. Nhưng bất ngờ hơn nữa là Lâm Canh Tân còn tận dụng quà người khác tặng mình để đem đi tặng lại. Ví dụ, trong quá trình quay Sở Kiều Truyện, Triệu Lệ Dĩnh đã tặng anh một bó hoa. Sau đó, Lâm Canh Tân đã mang bó hoa này đi chúc mừng sinh nhật Tiết Chi Khiêm. Lâm Canh Tân thể hiện sự thanh đạm, tới mức keo kiệt, của mình ở khắp nơi. Dù ở nhà hay đi làm, đi chơi, đi du lịch anh đều bộc lộ sự tiết kiệm đến cùng cực. Trên đây là một vài ví dụ điển hình cho thấy bậc thầy cần kiệm của Showbiz. Bạn còn biết câu chuyện nào liên quan đến sự keo kiệt của Lâm Cẩu nữa không?